Nếu phần 1 là mấy cơn nghĩ visual boy lớp Thái đã gần chạm nóc rồi thì xin lỗi nha. Uni vừa mở cửa phòng bên cạnh và phát hiện còn nguyên một dàn chưa bước ra. Lần này có một thay đổi lớn, Uni sẽ không để GMMTV chiếm gần hết bàn tiệc nữa. DMD đang có một thế hệ couple mới lên rất nhanh, có cặp vừa có phim riêng, đã cái fandom chạy theo không kịp thở. Bên Gen 2561 cũng có những gương mặt chỉ cần đứng dưới ánh đèn là tự nhiên chuyển từ diễn viên sang người mẫu. Còn GMMTV thì vẫn có vài cặp Uni cố tình giữ lại cho phần 2, vì một phần nhét hết vào video thì dài tới sáng hôm sau mất. Đây không phải là phán quyết chính thức của tòa án nhan sắc quốc tế, không có 3 vị giám khảo mặc áo choàng ngồi phía sau Uni, không có máy đo sống mũi, cũng chưa có ISO nào quy định hai người đẹp phải cách nhau bao nhiêu cm mới được gọi là visual couple. Danh sách lần này ưu tiên những cặp đang có độ thảo luận tốt, dự án mới hoặc fandom tăng mạnh trong năm 2026, và quan trọng nhất, không có bất kỳ cặp nào Uni đã xếp hạng trong phần 1. Ai thấy bias của mình chưa xuất hiện thì bình tĩnh, nếu video này còn sống sót sau phần comment, chúng ta sẽ còn phần 3. Ok, vào việc luôn nhé. Số 5, AU Boom. AU Boom là một trường hợp rất thú vị vì hai người đi với nhau khá lâu trước khi bước vào giai đoạn visual couple được đẩy lên rõ ràng như hiện tại. Nếu chỉ nhìn ảnh riêng, AU và Boom không cùng thuộc một trường phái đẹp. AU có nét mạnh hơn, phần lông mày rõ, mắt có độ sâu, sống mũi nổi và gương mặt mang một chút nét nghịch ngợm nhưng vẫn trưởng thành để cân được suýt tối màu. Đây là kiểu người mặc áo phông thì giống như anh hàng xóm biết chơi thể thao, nhưng vừa thay blazer và là hàng xóm đó tự nhiên sở hữu 3 công ty mà bạn không hề được thông báo. Điểm Uni thích ở AU là gương mặt có chuyển động rất rõ, không cười thì sắc, cười nhẹ thì tinh nghịch, cười lớn lên thì lại biến thành một anh cực kỳ thân thiện, làm người ta quên mất 5 giây trước còn đang tạo dáng như chuẩn bị ký hợp đồng mua luôn tòa nhà. Visual của AU không bị đóng khung vào một concept với styling hiện đại, tóc vuốt gọn, trang sức bạc hoặc suit đen. Cậu có độ trưởng thành và nam tính khá rõ, nhưng đổi sang tóc mềm, áo len hoặc trang phục đời thường thì cảm giác lại trẻ xuống ngay. Visual này linh hoạt, nói đơn giản hơn, mặt có tăng ca. Boom thì đi theo hướng gần như ngược lại, gương mặt của Boom thì thanh hơn, dài hơn, đường nét sạch hơn và có cảm giác thời trang. Mắt không quá nặng, mũi thẳng, khuôn miệng đẹp, tổng thể tạo ra vai vừa nhẹ nhàng vừa sang. Boom đặc biệt hợp với các concept cổ điển, và Memo of Grati là một ví dụ quá rõ. Hai người cùng xuất hiện trong một tuyến truyện của Mac and Deck. Quần áo thời kỳ, kiểu tóc gọn gàng và ánh sáng mềm làm visual của Boom bật lên rất khác so với những dự án hiện đại. GMMTV còn để AO Boom cùng thể hiện odd cho tuyến nhân vật này. Boom mặc trang phục có cấu trúc tốt cực kỳ hợp, street, áo sơ mi, áo khoác dài, kiểu người khác mặc vest nhìn như chuẩn bị đám cưới người yêu cũ. Boom mặc vào thì lại giống ảnh editorial nằm giữa tạp chí, nhưng cái hay bắt đầu khi AU đứng cạnh Boom. AU mang lực, Boom mang độ thanh, một người có đường nét hơn góc cạnh, người còn lại kéo toàn bộ khung hình mềm xuống, vì vậy mắt bạn không bị kẹt giữa một người quá lâu. Nhìn AU xong, tự động chuyển qua Boom, nhìn Boom xong lại quay về AU, thế là xong. Thuật toán replay đã được kích hoạt bằng hai cái mặt. Năm 2026 còn đặc biệt hơn với AU Boom vì sau một thời gian làm tiếng couple trong nhiều dự án, họ còn được đưa lên làm cặp chính của Billionaire Biker. Concept đó lại rất đúng sở trường của visual hai người, một bên có visual xếp trẻ, giàu tự tin, một bên thanh lịch sáng và mang cảm giác nhân viên văn phòng, mà phòng nhân sự chắc chắn phải bổ sung thêm điều khoản, không được gây mất tập trung cho đồng nghiệp. AU Boom không phải kiểu visual đập thẳng vào mặt ngay giây đầu tiên, nó là kiểu càng xem càng thấy hai người hợp nhau, giống như mua một món đồ ban đầu nghĩ cũng được, 3 ngày sau không hiểu sao đặt thêm 3 màu. Kết luận, AU mạnh, linh hoạt, có nét nam tính tinh nghịch. Boom thanh, sang, lên đồ rất đẹp và cực hợp concept thời trang. Hai người đứng cạnh tạo độ cân bằng tốt mà không phải ai nuốt visual của ai. Nhược điểm duy nhất là sau nhiều năm chờ đợi cặp này có series chính, fandom giờ đã nhận được rồi nên không còn lý do để giả vờ bình tĩnh nữa. Số 4, Poon và Power. Nếu AO Boom là tương phản giữa mạnh và thanh thì Poon Power là một trò chơi khác. Đây là tương phản tuổi cảm nhận. Uni nói tuổi cảm nhận nha. Đừng lát nữa lấy căn cước hai người ra đối chiếu. Poon sở hữu visual trẻ, sáng và rất dễ tạo cảm giác gần gũi. Gương mặt tương đối gọn, mắt sáng, phấn má và nụ cười vẫn giữ được độ mềm khiến cậu ấy nhìn rất khác khi chuyển ảnh từ thời trang sang video hậu trường. Không cười, Poon có thể khá cool, cười lên một cái là toàn bộ nam thần lạnh lùng coi như đóng hồ sơ. Đặc biệt, Poon có kiểu ánh mắt rất hợp camera cận, không cần ép biểu cảnh mạnh, chỉ cần hơi nghiêng mặt hoặc nhìn lên để tạo được cảm giác nhân vật đang nghĩ gì đó. Có thể là chuyện tình cảm, có thể là drama, hoặc có thể là đang nghĩ tối nay ăn gì. Nhưng fandom sẽ phân tích thành luận văn trước khi sự thật được công bố. Power thì hoàn toàn khác. Power mang visual mà Uni gọi là gương mặt biết mình đang bị chụp, không phải nghĩa tiêu cực nha. Khứ kiểm soát camera rất tốt, gương mặt sát, chân mày rõ, mắt sau, đường hàm mạnh và tổng thể có độ trưởng thành cao hơn Poon. Thêm body khỏe cùng phong cách thời trang khá táo bạo. Power rất dễ trở thành điểm đầu tiên mà mắt bạn nhìn thấy trong một bức ảnh, kiểu người đứng trong nhóm 10 người nhưng não bạn tự động render người này trước.
Đáng sợ, Harvard hợp đặc biệt với tóc vuốt hoặc tóc để lộ nhiều phần trán, gương mặt đã có cấu trúc mạnh nên càng bớt che visual càng rõ, suit đen thì sang, áo da thì hơi nguy hiểm, áo stiplet thì thôi. Uni chuyển chủ đề để video còn khả năng kiếm tiền, mua lại cân bằng năng lượng đó khá tốt. Cả hai đều sắc như Harvard, ảnh đôi dễ thành poster cuộc hội đồng quản trị của hai người đang chuẩn bị thâu tóm công ty bạn. Nếu cả hai đều mềm như Paul, lại gần mất sự tương phản, nhưng khi đặt chung, Harvard tạo điểm neo, còn Paul là khung hình trẻ hơn và nhẹ hơn. Một người giống dấu chấm than, một người giống dấu ngoặc mở, đứng cạnh nhau tự nhiên thành câu chuyện. Và đây cũng là lý do visual của Paul Harvard hoạt động mạnh trong những concept có yếu tố tốc độ, cạnh tranh hoặc nam tính. Trend 2561 vẫn duy trì cả Paul và Harvard trong đội hình nghệ sĩ của hãng, trong khi cặp này tiếp tục xuất hiện trong các đề cử couple được fan bình chọn năm 2026. Cái đáng nói nhất là visual của hai người trưởng thành khá rõ. Paul ngày càng biết cách giữ ánh mắt, tạo dáng kiểm soát biểu cảm tốt hơn. Harvard thì vốn đã có nền người mẫu rất mạnh về cảm giác hình ảnh, nên khi đứng cạnh nhau, bây giờ độ chênh không còn lớn như thời gian đầu. Đây mới là thứ khiến fandom thích couple theo lâu dài, không chỉ ngắm hai gương mặt đẹp mà được xem hai gương mặt đó nâng cấp theo thời gian, giống game vậy đó. Ban đầu Skin mặc định đã đẹp, chơi 2 năm, unlock thêm Legendary Skin, xong bắt đầu mất tiền. Kết luận, Paul trẻ, sáng, mềm và dễ tạo thiện cảm, Harvard sắc, trưởng thành, nam tính và cực kỳ biết ăn camera. Hai vai cách nhau khá xa, nhưng chính khoảng cách đó làm ảnh có đôi có lực. Nhược điểm là xem Harvard xong, bạn tưởng mình thích nhiều kiểu bad boy, xem Paul thêm chút nữa, lại phát hiện mình cũng thích kiểu dễ thương. Cuối cùng, gu không còn mở rộng nữa, gu vỡ luôn. Số 4. Junior Mark. Junior Mark là cặp Uni thấy cực kỳ hợp với chữ đồng đều, không phải hai người giống nhau, mà là khi đứng cạnh nhau, không ai tạo cảm giác đang đóng vai nền cho người còn lại. Junior có visual thanh lịch, nhưng vẫn có nét nam tính rõ, khuôn mặt cân đối, chân mày sạch, sống mũi đẹp và đặc biệt nụ cười rất dễ thay đổi vai. Khi giữ mặt lạnh, Junior nhìn trưởng thành và hơi khó tiếp cận, nhưng vừa cười là mất hết, không còn CEO, không còn thiếu gia, chỉ còn một người đang vui là fandom lập tức vui theo một cách thiếu kiểm soát. Junior cũng hợp với thời trang tối giản, không cần phụ kiện quá nhiều, áo sơ mi, blazer hoặc suit đơn sắc cũng đủ để đường nét gương mặt làm việc. Có những người cần outfit cứu visual, Junior đôi khi cảm giác visual đang cứu outfit. Mark thì có nét trẻ hơn một chút nhưng không quá mềm, gương mặt dài vừa phải, mắt to, sống mũi thẳng và đặc biệt biểu cảm hơi tinh nghịch khiến ảnh không bị cứng. Khi Mark làm concept lạnh, cậu ấy đủ sắc, nhưng khi cười hoặc tương tác với Junior, toàn bộ hình tượng nghiêm túc, thường sống được trong khoảng 4 giây, sau đó tan. Mark còn có lợi thế lớn khác là vóc dáng và tỷ lệ người khá đẹp khi lên đồ. Những bộ suit rộng hoặc jacket dài tạo cảm giác thời trang rất rõ, đặc biệt khi chụp full body. Junior Mark đứng cạnh nhau, vì vậy ít khi bị lệch tỷ lệ. Một người không tạo cảm giác quá nặng, người còn lại cũng không biến mất. Đây là thứ quan trọng với visual couple mà ít người nói tới. Không phải cứ thấy hai người đẹp rồi ghép cạnh nhau là tự động đẹp đôi. Hai món ăn ngon để chung một đĩa vẫn phải có khả năng thành buffet hỗn loạn nha. Junior Mark lại khá sạch về bố cục. Một người nhìn sang, một người cười, xong fandom tự xử phần còn lại. Năm 2026, My Romance Scammer tiếp tục đẩy cặp này lên rõ hơn với Junior và Mark trong tuyến trung tâm. Đồng thời cả hai cùng thể hiện Trust Me, nhưng phần khiến Uni thấy độ nóng của Junior Mark rõ nhất là nằm ngoài phim. GMMT nhận Junior Mark Sunny Moon Concert đưa các hashtag liên quan lên vị trí số 1 ở X ở cả Thái Lan và toàn cầu trong 3 ngày. 3 ngày nha. Uni đăng ảnh đẹp của mình lên được 3 like, đã muốn tổ chức cuộc họp báo cảm ơn. Người ta trend toàn cầu 3 ngày không cùng một hệ điều hành. Visual của Junior Mark lại hợp sân khấu cực kỳ. Ánh sáng mạnh không làm chìm đường nét, trang phục biểu diễn có nhiều layer và kim loại. Hai màu sắc cũng không nốt mắt gương mặt, hai người còn có chiều cao cảm nhận gần nhau nên lúc đứng song song tạo bố cục rất cân. Nếu album có nét đẹp thời trang, Paul Pavel tương phản mạnh mềm, thì Junior Mark lại giống hai nhân vật được thiết kế chung một collection, không giống nhau nhưng nói cùng một ngôn ngữ. Kết luận, Junior thanh liệt, trưởng thành, nụ cười đổi vai rất nhanh, Mark trẻ hơn, linh hoạt, tỷ lệ đẹp và cực hợp styling sân khấu. Khi đứng cạnh, hai người cân từ gương mặt tới vóc dáng. Nhược điểm là fandom Junior Mark đã bước qua giai đoạn đua couple, giờ có concert riêng rồi, đây là cổ đông. Số 2, Taylor và First One. Nếu như đi đọc sai tên cặp này thì cho Uni xin lỗi nha. Đây là cặp mà nếu bạn chưa theo DMD sát trong thời gian gần đây, khả năng cao sẽ có phản ứng. Ủa hai người này lên nhanh vậy, đúng. Nhanh dữ lắm. Taylor First One là một trong những cặp mới của DMD có mức độ tương tác rất đáng chú ý trong năm 2026. Một bản tổng hợp Social Engagement được cộng đồng Thái chia sẻ cho giai đoạn tháng 1 đến tháng 5, thậm chí đặt Taylor First One ở vị trí thứ 3, chỉ sau TT Paul và Ken Nam Bin. Mà hôm nay chúng ta không nói view trước, nói mặt trước. Taylor có visual nam tính nhưng không quá nặng, gương mặt dài, phần mũi rõ, chân mày đẹp và mắt có cảm giác khá trầm khi không cười. Đây là kiểu visual đặc biệt hợp với ảnh nghiêng hoặc góc 3/4.
Nhìn chính diện thì thấy đẹp trai, quay nghiêng tự nhiên một chút thấy có cốt truyện, và fandom rất thích gương mặt có cốt truyện, vì gương mặt trống quá thì không có gì để zoom. Taylor hợp styling có độ sặc, tóc rối, trang phục ít màu, sơ mi hoặc jacket đơn giản sẽ để cấu trúc mặt nổi lên tốt hơn, còn First One lại có một năng lượng sáng rõ hơn. Đường nét mềm, mắt lớn hơn về cảm giác, nụ cười rất dễ thân thiện và có độ trẻ trung cao. Nhưng First One không bị cute đến mức chỉ đóng được concept đáng yêu. Khi thay tóc giả, giảm biểu cảm và dù outfit tối, cậu ấy chuyển sang một vai khác khá nhanh. Đây là kiểu visual làm fandom mắc bẫy. Ngày đầu em này dễ thương, ngày 2 ủa sao anh khác vậy? Ngày thứ 3 album điện thoại đã có 317 tấm, không rõ chuyện gì đang xảy ra. Taylor đứng cạnh First One. Sự đặc biệt ở ánh mắt hoạt động cực tốt. Taylor có độ trầm, First One sáng hơn, một người cho cảm giác bình tĩnh, người còn lại là tạo chuyển động cho khung hình. Và vì cấu trúc gương mặt của cả hai không quá giống nhau, nên bạn nhận diện cực nhanh ngay cả khi mới biết cặp. DMD rõ ràng cũng đặt khá nhiều kỳ vọng vào họ. Trong line-up 2026, Taylor và First One được ghép cặp trong My Mermaid với First One. Vào vai chàng tiên cá cứu được nhân vật của Taylor. Xin lỗi nha tiên cá, một người có visual sáng như First One, một người đứng cạnh mang vai trầm như Taylor. Ai duyệt casting này hiểu fandom muốn gì quá rồi đó. Đây không còn là casting, đây là bẫy. Concept fantasy còn có lợi cho visual của Taylor First One vì ánh sáng, màu nước, trang phục mềm và tạo hình không quá đời thường sẽ đẩy sự khác biệt của hai người lên rõ hơn. First One rất hợp với concept The Real, còn Taylor giữ được phần nam tính để khung hình không bị trôi hoàn toàn sang hướng quá mềm. Một người giống ánh sáng phản chiếu trên mặt nước, một người giống người đứng trên bờ nhìn xuống. Yuri vừa nói xong đã hiểu tại sao biên kịch chọn tiên cá rồi. Kết luận, Taylor trầm, nam tính, góc nghiêng đẹp và có cảm giác trưởng thành. First One sáng, mềm, biểu cảm linh hoạt và rất bắt mắt khi cười, ghép lại tạo thành một cặp có độ tương phản rõ mà vẫn sạch khung hình. Nhược điểm là My Mermaid còn chưa cần dùng phép thuật gì nhiều, fandom đã tự nghĩ xuống nước rồi. Số 1. TT Paul. Đây không phải là một cặp mới có cú tăng nhiệt khiến Uni chú nhất trong DMD hiện đại. TT Paul là một cái tên cực khó bỏ qua. Visual của họ mang đúng kiểu hai cực hút nhau. TT có gương mặt mang năng lượng tươi, trẻ và rất dễ tạo thiện cảm. Mắt sáng, nụ cười rộng, đường nét không quá sắc, đặc biệt là biểu cảm lúc vui, gần như lan sang người đứng cạnh. Kiểu người cười một cái bạn chưa biết chuyện gì nhưng vẫn muốn cười theo, rất nguy hiểm vì fandom cần đúng như đó thôi. TT không phải kiểu visual lặng, điểm mạnh của cậu ấy nằm ở sự sống động, ảnh tĩnh đẹp, nhưng video thường hiệu quả hơn vì biểu cảm thay đổi rất nhanh. Mắt, môi, cách nghiêng đầu, phản ứng khi nghe người khác nói đều làm gương mặt có cảm giác luôn chuyển động. Có những visual sinh ra cho photoshoot, có những visual sinh ra cho fan cam. TT thuộc nhóm thứ hai rất mạnh. Paul thì gần như đối lập, gương mặt của Paul thanh và lặng hơn, mắt có độ tĩnh, sống mũi gọn, đường hàm sạch, tổng thể tạo cảm giác hơi xa cách khi không biểu cảm nhiều. Kiểu người bạn nhìn đầu tiên sẽ cảm giác thấy khó gần, sau đó xem clip 2 phút, sai, nhưng thôi. Visual lạng vẫn là visual lạng. Paul đặc biệt hợp với tóc rối và có độ rơi nhẹ, và những outfit tối giản, áo sơ mi, áo len mỏng hoặc jacket không cần quá nhiều chi tiết vẫn nổi. Điểm đắt nhất là Paul có nét quiet visual, không cần cố dành camera tự tìm tới. Đặt TT cạnh Paul mới bắt đầu vui. Một người có năng lượng hướng ra ngoài, một người giữ lại. TT cười rộng, Paul cười nhẹ. TT giống như một người nói chuyện với cả bàn, Paul giống như người ngồi cạnh nghe, lâu lâu thả một câu rồi khiến TT cười tiếp. Đây là loại đối lập cực dễ tạo cảm giác couple vì ngay cả khi hai người không cần làm gì quá rõ, cách phản ứng đã khác nhau, đủ để ánh mắt khán giả nói lên thành câu chuyện. Trong Duan with You, sự đối lập này còn được đưa thẳng vào nhân vật. TT đảm nhận Duan, còn Paul vào vai Win, một sinh viên Jack lặng và cứng hơn. Series lên sóng năm 2026 và tập đầu được báo chí Thái ghi nhận vươn lên top 1 trending. Cặp này sau đó còn liên tục có các stream event, hoạt động quảng bá, trình diễn cùng nhau, tham gia DMD Land 3, nên cái fandom này đang thấy không chỉ hai người đang đứng cạnh nhau trong phim, họ có rất nhiều cơ hội để nhìn TT Paul ở sân khấu, hậu trường, sự kiện, fan cam. Mà fan cam là nơi visual thật sự bị kiểm tra nha. Ảnh tạp chí thì còn chỉnh góc được. Fan cam quay từ hàng ghế thứ 17, ánh sáng chạy loạn, người bên cạnh đang hét, camera rung như động đất mà vẫn đẹp thì thôi, chúng ta phải biết chấp nhận thất bại. Điểm Uni đánh giá cao nhất ở TT Paul là hai người không cùng một phong cách để trông hợp. TT càng tươi, Paul càng lạnh thì càng hiệu quả. TT mặc áo sáng, Paul mặc áo tối cũng được. Một người tóc mềm hơn, người kia styling gọn hơn cũng được. Sự khác nhau là branding. Và mức độ chú ý hiện tại cũng không nhỏ. Trong bảng Social Engagement được cộng đồng chia sẻ cho giai đoạn tháng 1 đến tháng 5 năm 2016, TT Paul đứng đầu danh sách Paul Love Pair được thống kê, có nghĩa là ít nhất ở thời điểm đó. Đây không phải là chuyện cặp mới tiềm năng nữa, thuyền đã chạy, fandom đã ngồi trên bông, có người còn mang vali. Kết luận, TT sáng hoạt bát, biểu cảm mạnh và cực hợp fan cam, Paul thanh lạnh sạch
và có loại visual đứng yên rất hút mắt. Hai người đối lập nhưng không chênh lệch, càng đứng cạnh càng làm đặc điểm của nhau nổi hơn. Nhược điểm duy nhất là TT Paul đang phát triển quá nhanh. Bạn có thể xem Do I'm With You vì tò mò, xong vài hôm sau phát hiện mình biết pop kia là gì. Tới đoạn đó thì Uni không cứu được nữa nha. Đây mới là thứ thú vị nhất của visual boy love hiện tại. Không còn chuyện vài cặp lâu năm giữ hết spotlight. Mỗi năm lại có một đợt gương mặt mới bước lên, mang một kiểu vẻ đẹp khác, một cách tương tác khác và kéo một fandom mới và tự nguyện mất ngủ. Phần trước chúng ta đã có những cặp xoay thương hiệu rất rõ, phần 2 lại cho thấy thế hệ đang lớn nhanh tới mức nào. TT Paul vừa có cú bứt mạnh, Taylor First One đang được DMD đẩy sang một thế giới fantasy mới, Junior Mark đã đủ lực để đứng riêng trên concert. Album cuối cùng cũng bước vào series của chính mình. Paul Power thì chứng minh được một couple không cần có visual giống nhau mới tạo được một khung hình mạnh. Và phần đáng sợ nhất là Uni vẫn chưa dùng hết tên. Cho nên câu hỏi lần này khó hơn nha. Trong 5 cặp, nếu chỉ được chọn đúng một cặp để đứng số 1 về visual, bạn sẽ chọn ai? Không được chọn hai, không được nói về mỗi người một vẻ. Đời đôi khi bắt chúng ta phải đưa ra những quyết định tàn nhẫn như vậy đó. Comment tên cặp của bạn xuống dưới rồi nói luôn chi tiết khiến bạn dính nhất. Ánh mắt, nụ cười, góc nghiêng, chiều cao, style hay đơn giản là hai người đứng cạnh nhau tự nhiên đẹp. Não bạn mất khả năng suy nghĩ tỉnh táo. Uni sẽ đọc comment để xem phần 3 nên gọi tên những ai. Và nhớ nha, đây là nghiên cứu visual cực kỳ nghiêm túc. Việc bạn nên xem lại fan cam 17 lần cũng chỉ là quy trình thu thập dữ liệu thôi.